Với những người Việt Nam chúng ta, có lẽ Sihanoukville là thành phố nổi tiếng thứ hai của Campuchia, chỉ sau thủ đô Phnom Penh mà thôi. Thành phố này còn được gọi là thành phố lừa đảo và thành phố lừa đảo của Campuchia hiện nay ra sao? Sihanoukville đôi khi còn được gọi với cái tên khác, đó là Kampong Sao. Kampong Sao có nghĩa là cảng thần trăng hoặc là cảng Siva, một cái tên đầy tính hình tượng. Đây là thành phố cảng ở phía nam Campuchia và là thủ phủ của tỉnh Sihanoukville. Thành phố này có cảng nước sâu hiếm hoi của Campuchia, có các bãi biển thu hút khách du lịch. Nó được đặt theo tên của cựu quốc vương Campuchia Norodom Sihanouk. Nhiều bãi biển của Sihanoukville và các hòn đảo gần đó đã trở thành những khu nghỉ mát ven biển hàng đầu của Campuchia, với số lượng khách du lịch quốc tế tăng dần từ cuối thế kỷ 20. Nhờ vào sự đa dạng về kinh tế, vẻ đẹp tự nhiên của khu vực và tiềm năng giải trí đáng kể, thì số lượng người dân nước ngoài thường trú theo mùa và thường xuyên làm việc ở Sihanoukville đã biến nơi này trở thành một trong những trung tâm rất đa dạng về mặt cư dân và văn hóa, cũng như năng động bậc nhất tại Campuchia. Nếu quay ngược thời gian khoảng chục năm trước, Sihanoukville cũng là một thành phố du lịch rất bình thường của Campuchia. Biển đẹp, khách Tây, vài khách sạn nhỏ, nhịp sống thì năng động hơn một số khu vực khác, nhưng nhìn chung so với những quốc gia tại Đông Nam Á thì vẫn hơi chậm. Không ai nghĩ rằng nơi này sau đó sẽ được gọi bằng những cái tên ví dụ như là thành phố lừa đảo hay là nhà máy hoặc là trung tâm lừa đảo toàn cầu. Bước ngoặt đến rất nhanh, gần như chỉ trong một thập kỷ. Khi dòng vốn ở Trung Quốc đã ồ ạt tràn vào Campuchia, Sihanoukville đã trở thành một điểm đến lý tưởng. Đất thì rẻ, pháp lý thì lỏng, casino thì hợp pháp, lại không quá xa Trung Quốc. Những cao ốc đã mọc lên dày đặc, sòng bạc sáng đèn suốt đêm, thành phố nhìn bề ngoài như đang cất cánh. Nhưng chính trong những khu vực đó, về sau, nó lại trở thành vỏ bọc hoàn hảo cho những trung tâm lừa đảo. Ban ngày là khách sạn, casino, ban đêm, phía sau những bức tường cao, hàng nghìn người ngồi trước máy tính, giả làm người yêu, giả làm chuyên gia đầu tư, giả làm cố vấn tài chính, thậm chí là giả làm cả công an Việt Nam nữa, để lừa nạn nhân ở nửa kia địa cầu hoặc ngay bên cạnh biên giới, đó chính là Việt Nam. Sihanoukville từ một thành phố du lịch đã biến thành một cỗ máy in tiền phi pháp. Vậy, thành phố lừa đảo của Campuchia hiện nay ra sao? Nhất là sau khi Campuchia đã dẫn độ trần trí về Trung Quốc. Đầu tiên phải nói rằng lừa đảo ở Campuchia không phải là vài nhóm nhỏ lẻ, không phải là một vài trung tâm, mà nó là một ngành công nghiệp hoàn chỉnh. Theo ước tính, chỉ riêng năm 2023, thiệt hại toàn cầu do lừa đảo trực tuyến lên đến khoảng 37 tỷ đô la Mỹ và Campuchia là một trong những trung tâm lớn nhất. Các khu lừa đảo phức hợp ở Sihanoukville hoạt động như nhà máy, có quản lý, có KPI, có thưởng phạt rõ ràng. Người mới được đào tạo cách nói chuyện, cách xây dựng niềm tin, cách nuôi nạn nhân và chăn nạn nhân từng ngày. Khi nạn nhân đã tin rồi thì tiền bắt đầu chảy về Campuchia. Hình thức phổ biến nhất chính là lừa tình, lừa đầu tư tiền điện tử, thường được gọi là mổ lợn, mổ heo. Người bị lừa không bị ép ngay, họ được trò chuyện hàng tuần, thậm chí là hàng tháng. Khi đã tin rằng mình đang yêu hoặc đang đầu tư thông minh thì họ sẽ tự nguyện chuyển tiền. Điều cay đắng nhất là nhiều người trực tiếp lừa đảo thì cũng chính là nạn nhân trước đây. Rất nhiều người lao động bị đưa sang Campuchia bằng những lời hứa việc nhẹ lương cao kinh điển, rồi bị giữ hộ chiếu, bị nhốt trong các khu phức hợp như vậy, bị đánh đập nếu không đạt chỉ tiêu. Sihanoukville vì thế không chỉ là thành phố lừa đảo tiền bạc mà còn là điểm nóng buôn người trá hình. Và trong hệ sinh thái lừa đảo đó, Trần Trí là một cái tên đặc biệt. Tay này không phải là một tay lừa đảo chỉ ngồi gõ bàn phím. Trần Trí chính là ông chủ đứng trên cao, người kiểm soát đất đai, casino, ngân hàng và các dự án bất động sản. Tập đoàn Prince Group của hắn ta từng là một trong những đế chế lớn nhất tại Sihanoukville. Theo cáo buộc từ Mỹ và các tổ chức quốc tế, Prince Group bị xem là vỏ bọc tài chính cho mạng lưới lừa đảo xuyên quốc gia. Casino chỉ là mặt tiền, chỉ là cái vẻ bề ngoài mà thôi. Bên trong là tiền bẩn, là dòng tiền được rửa vào các trung tâm lừa đảo. Vì thế khi Trần Trí bị bắt và dẫn độ về Trung Quốc vào đầu tháng 1 năm 2026, cú sốc không chỉ nằm ở việc một ông trùm xa lưới. Cú sốc nằm ở chỗ cái ô lớn nhất đã sập. Và điều này đã làm thay đổi đáng kể bộ mặt của Sihanoukville, thành phố lừa đảo này. Ngay sau tin Trần Trí bị bắt, Sihanoukville rơi vào một cảnh tượng rất lạ. Không có cảnh sát tràn vào mà là con người tràn ra, người ta lũ lượt kéo khỏi thành phố này. Hàng trăm người kéo vali, ôm máy tính, tháo màn hình, dắt theo thú cưng, leo lên xe túc túc, xe khách, thậm chí là những xe hạng sang lắm tiền nhiều của, rời khỏi các casino và những khu phức hợp ở Sihanoukville. Điều đáng chú ý là nhiều nơi đã trống rỗng trước khi cảnh sát tới. Điều này khiến người ta đặt câu hỏi, phải chăng thông tin truy quét đã rò rỉ từ trước? Phải chăng đây không phải là cú đánh bất ngờ mà là một cuộc rút quân có chuẩn bị? Chính quyền của Campuchia đã làm gì? Sau vụ việc thì Thủ tướng Hun Manet đã tuyên bố thời kỳ vô thiên vô pháp đã chấm dứt.
Ủy ban chống lừa đảo Campuchia công bố đã đột kích hơn 100 địa điểm, bắt giữ hàng nghìn người trong vài tháng. Các động thái mạnh tay cũng xuất hiện. Prince Bank của Trần Trí bị buộc thanh lý. Nhiều dự án bất động sản như là Prince Group bị đóng băng giao dịch. Vậy Sihanoukville bây giờ cụ thể như thế nào? Nó sụp đổ hay nó chỉ đang đổi vỏ mà thôi? Có lẽ câu trả lời chính xác nhất là thành phố này đang treo lơ lửng ở hai trạng thái. Chết thì chưa chết hẳn, nhưng cũng không còn sống khỏe như trước với các hoạt động lừa đảo. Trên bề mặt và nhìn từ bên ngoài thì Sihanoukville ngày hôm nay vẫn mang dáng dấp của một thành phố vừa trải qua một cơn sốt nặng rồi đột ngột bị rút ống thở. Nhiều casino từng sáng đèn suốt ngày suốt đêm ngày nay đã đóng cửa im lìm. Sảnh tiếp tân thì trống rỗng, bàn thì phủ bụi, biển hiệu vẫn treo ở đó nhưng không còn người bước vào. Những con đường từng đông xe và nhiều người vì dòng người Trung Quốc, vì xe sang, vì xe túc túc lượn lượn thì nay đã thưa thớt đến lạ thường. Cảm giác chung là vắng vẻ. Và cái vắng này không phải vắng là vì mùa thấp điểm du lịch, vì mùa đông người ta không đến biển để đi du lịch, mà vắng vì nguồn sống chính đã bị cắt đột ngột, chính là lừa đảo. Những tòa nhà cao tầng dang dở, biểu tượng cho thời kỳ bùng nổ tiền, đứng trơ trọi trong khung xương bê tông. Có nơi bỏ hoang từ nhiều tháng, thậm chí là nhiều năm, bởi vì bây giờ làm gì còn tiền, vì dòng tiền từng nuôi nó bây giờ đã biến mất. Chủ đầu tư cũng không quay lại, người thuê thì không còn, vì thuê ở đây để làm gì? Thành phố này nhìn từ trên cao giống như một công trường bị bỏ quên giữa chừng, chưa kịp hoàn thiện thì thời cuộc đã thay đổi. Nhưng nếu chỉ nhìn vào những biểu hiện bên ngoài mà kết luận rằng ngành lừa đảo ở Campuchia đã chết thì đó là một sai lầm rất lớn. Điều quan trọng nhất cần phải hiểu rằng lừa đảo mạng không cần thành phố, không cần biển, không cần casino, không cần những mặt tiền hào nhoáng. Thứ nó cần chỉ là internet ổn định, con người sẵn sàng làm việc và một nơi đủ kín để không bị kiểm soát gắt gao. Sihanoukville thì không còn an toàn nữa, các mạng lưới này không biến mất mà chúng chỉ di chuyển mà thôi. Những nguồn tin điều tra cho thấy một phần hoạt động đã dịch chuyển về Phnom Penh. Ở đó lừa đảo không cần những khu phức hợp khổng lồ mà ẩn trong những tòa nhà văn phòng, những khu dân cư cao tầng, quy mô nhỏ hơn nhưng bây giờ sẽ khó bị phát hiện hơn. Một số khác chạy về Poipet, khu vực biên giới vốn từ lâu đã quen với casino, cờ bạc và những dòng người qua lại cực kỳ phức tạp. Thậm chí có những dấu hiệu cho thấy một phần mạng lưới đã rời Campuchia sang các nước lân cận, nơi pháp lý lỏng lẻo hoặc lực lượng kiểm soát chưa kịp theo. Nói cách khác, Sihanoukville có thể là đang xẹp đi một tí, nhưng ngành lừa đảo thì không xẹp. Nó chỉ đang thay vỏ, giống như một con cua lột xác, bỏ lại chiếc mai cũ đã quá chật để chui vào những nơi ở mới, nhỏ hơn, kín hơn và khó bị để ý hơn trong cái hang của mình. Chính vì vậy, Sihanoukville ngày hôm nay mang một cảm giác rất đặc biệt. Nó giống như một bãi chiến trường đổ nát sau một trận đánh lớn. Có đổ nát, đó là chính là những tòa nhà bị bỏ hoang. Có im lặng, đó là những casino không còn người. Nhưng chưa thể gọi là hòa bình và bình an được, bởi kẻ địch không bị tiêu diệt hoàn toàn, chúng chỉ rút lui và tái bố trí lại đội hình mà thôi. Thành phố này đang đứng trước một ngã rẽ rất khó. Hoặc Campuchia thực sự làm đến nơi đến chốn như là siết chặt quản lý, tái cấu trúc kinh tế địa phương thì biến Sihanoukville trở thành một thành phố du lịch thương mại đúng nghĩa. Hoặc nếu chỉ dừng lại ở việc đánh mạnh một đợt rồi thôi thì Sihanoukville có thể yên ắng vài năm, nhưng cái bóng của thành phố lừa đảo vẫn lởn vởn, chờ thời điểm quay lại dưới một hình thức khác, thậm chí còn tinh vi hơn. Và đó là lý do vì sao khi nói về Sihanoukville hiện nay, câu trả lời chính xác nhất cho câu hỏi thành phố lừa đảo này hiện tại như thế nào, có phải là sụp đổ hay là hồi sinh, thì nó đang trong một giai đoạn chuyển mình đầy bất định, nơi mọi thứ tưởng như kết thúc nhưng thực ra chỉ vừa mới sang một chương mới mà thôi. Trần Trí bị bắt nhưng thành phố lừa đảo thì chưa chết. Trần Trí bị bắt chỉ là một cú đòn rất nặng nhưng không phải là đòn kết liễu. Nó làm hệ thống lừa đảo rung lắc, làm lộ mặt, làm nhiều kẻ phải tháo chạy. Nhưng căn nguyên của lừa đảo đó là tiền, đó là lợi nhuận và đó là những khoảng trống pháp lý thì vẫn còn đó. Sihanoukville có thể không còn là thủ phủ lừa đảo ồn ào như trước, nhưng nếu không có một cuộc trấn áp triệt để, minh bạch và lâu dài thì rất có thể thành phố lừa đảo sẽ không biến mất mà nó chỉ đổi địa chỉ mà thôi. Và khi đó chúng ta sẽ có những cái tên mới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.